Có một câu chuyện rất thú vị nhưng cũng là nghịch lý trong lịch sử kinh tế thế giới. Đó là câu chuyện của Cuba. Trong suốt khoảng một thế kỷ, quốc gia nhỏ bé ở vùng Caribe này từng được gọi với một cái tên rất hay, vương quốc đường của thế giới. Nếu nhìn vào bản đồ thương mại toàn cầu từ đầu thế kỷ 20 cho đến cuối thập niên 1980, cái tên Cuba gần như gắn liền với đường. Hàng triệu tấn đường từ hòn đảo này được chở đi khắp nơi: Mỹ, châu Âu, Liên Xô, Đông Âu và nhiều quốc gia khác. Đường Cuba từng ngọt đến mức có người còn nói vui rằng cả thế giới uống cà phê bằng đường của Cuba. Thế nhưng lịch sử đôi khi cũng có những khúc cua rất bất ngờ. Ngày nay chính quốc gia này từng xuất khẩu đường thì lại phải nhập khẩu đường từ nước ngoài để tiêu dùng trong nước. Nghe giống như một nghịch lý khó tin, nhưng điều này hoàn toàn là có thật và thậm chí đã được nhiều hãng tin lớn trên thế giới đưa tin. Khoảng thiếu hụt này buộc Cuba phải nhập khẩu đường từ nước ngoài. Từ năm 2023, nhiều hãng tin quốc tế như Reuters và Bloomberg đã đưa tin rằng Cuba đã nhập khẩu đường từ Brazil để bù đắp tình trạng thiếu hụt trong nước. Brazil hiện là quốc gia sản xuất đường lớn nhất thế giới trong nhiều năm. Vì vậy, việc mua đường từ Brazil cũng là một lựa chọn hợp lý. Đây là một khoảnh khắc mang tính biểu tượng. Quốc gia từng xuất khẩu đường cho cả thế giới, ngày nay phải mua đường từ nước khác để tiêu dùng trong nước. Những con số đã cho thấy điều này. Nhìn vào những con số lịch sử, sự thay đổi này thực sự rất đáng kinh ngạc. Năm 1989, Cuba sản xuất gần 8 triệu tấn đường. Đầu những năm 2000, con số này giảm xuống còn khoảng 2 triệu tấn. Đến năm 2005 chỉ còn 1,3 triệu tấn. Và những năm gần đây, sản lượng nhiều khi khoảng từ 300.000 cho đến 500.000 tấn. Nói cách khác, sản lượng đường của Cuba đã giảm hơn 90% so với thời kỳ hoàng kim. Đây được coi là một trong những sự suy giảm mạnh nhất của một ngành công nghiệp trong lịch sử hiện đại. Để hiểu vì sao Cuba phải nhập khẩu đường, hãy quay lại thời kỳ hoàng kim mà đường từng là linh hồn của nền kinh tế Cuba. Em ạ, Cuba ngọt lịm đường. Nếu có một quốc gia nào trên thế giới từng sống gần như hoàn toàn nhờ một loại cây trồng duy nhất, thì Cuba chính là một ví dụ điển hình. Câu chuyện này bắt đầu từ cách đây hơn 200 năm. Vào khoảng thế kỷ 18, khi Cuba vẫn còn là thuộc địa của Tây Ban Nha, người châu Âu nhanh chóng nhận ra rằng hòn đảo này có điều kiện gần như hoàn hảo để trồng mía. Khí hậu nhiệt đới nóng ẩm quanh năm, nhiệt độ trung bình khoảng 25 đến 27 độ C, mùa mưa kéo dài nhiều tháng giúp cây mía phát triển rất nhanh. Đất ở nhiều vùng Cuba lại là loại đất đỏ ba gian giàu khoáng chất, cực kỳ thích hợp cho cây mía. Khi cây mía được trồng xuống, chỉ sau vài tháng là đã có thể vươn cao hơn cả đầu người. Những thân mía dày, ngọt và mọng nước giúp các chủ đồn điền nhanh chóng nhận ra rằng đây có thể trở thành một ngành kinh tế cực kỳ lợi nhuận. Chỉ trong vài chục năm, cây mía bắt đầu phủ kín nhiều vùng ở trên đảo. Những cánh đồng mía ở Cuba rộng đến mức nếu đứng ở giữa cánh đồng, người ta gần như không thể nhìn thấy điểm kết thúc. Nhiều nơi, cánh đồng kéo dài hàng chục cây số, trải dài từ chân đồi ra tận bờ biển. Khi nhìn từ trên cao, các cánh đồng mía giống như một tấm thảm khổng lồ phủ kín hòn đảo Caribe này. Vào mùa thu hoạch, hàng nghìn công nhân cắt mía làm việc liên tục từ sáng đến tối ở mỗi cánh đồng. Những đoàn xe chở mía nối đuôi nhau chạy về các nhà máy đường, nơi các thân mía được ép để lấy nước rồi nấu thành đường. Đến thế kỷ 19 và đầu thế kỷ 20, cây mía đã trở thành trung tâm của toàn bộ nền kinh tế Cuba. Những tuyến đường sắt được xây dựng chủ yếu để vận chuyển mía từ đồn điền đến nhà máy. Nhiều thị trấn và thành phố thậm chí hình thành xung quanh các nhà máy đường. Người ta nói rằng nếu nhìn bản đồ kinh tế Cuba thời bấy giờ, gần như mọi thứ đều liên quan đến mía. Đó là những người nông dân trồng mía, những người công nhân nhà máy, những người tài xế vận chuyển, cho đến những thương nhân xuất khẩu đường ra nước ngoài. Đường không còn là một sản phẩm nông nghiệp bình thường nữa. Đối với Cuba thời đó, nó thực sự là vàng trắng, thứ nuôi sống cả đất nước. Đến đầu thế kỷ 20, Cuba đã trở thành nhà sản xuất đường lớn nhất thế giới. Nhiều tài liệu cho thấy vào những năm 1920 và 1930, nước này chiếm khoảng 1/5 đến 1/4 lượng đường xuất khẩu toàn cầu. Hơn 150 nhà máy đường hoạt động khắp cả nước. Hàng triệu người Cuba sống nhờ vào ngành mía đường, từ những người nông dân, công nhân cho đến những thủy thủ trên những con tàu cũng là chở đường. Vào thời kỳ đó, đường không chỉ là một sản phẩm nông nghiệp, nó là xương sống của toàn bộ nền kinh tế Cuba. Trước năm 1959, Cuba sản xuất được khoảng 5 đến 6 triệu tấn đường mỗi năm và phần lớn lượng đường này được bán cho ai? Nó được bán cho Mỹ. Và chỉ riêng thị trường Mỹ đã tiêu thụ gần 80% lượng đường xuất khẩu của Cuba. Năm 1989, lãnh tụ Fidel Castro lên nắm quyền sau cuộc cách mạng lật đổ chế độ độc tài Batista. Cuba bắt đầu chuyển sang con đường xã hội chủ nghĩa. Quan hệ với Mỹ xấu đi và năm 1960, Mỹ áp đặt lệnh cấm vận kinh tế đối với Cuba. Điều này khiến Cuba mất đi thị trường tiêu thụ lớn nhất hành tinh. Nhưng đúng vào thời điểm đó,
một nhân vật mới bước vào câu chuyện, đó là những người bạn Liên Xô. Trong bối cảnh chiến tranh lạnh, Cuba là một người bạn lớn của Liên Xô ở Tây bán cầu. Vì vậy, Liên Xô đã làm một việc rất đặc biệt, mua đường của Cuba với giá cực cao, cao hơn nhiều lần với giá thị trường thế giới. Trong nhiều năm, Liên Xô nhập khoảng 4 đến 5 triệu tấn đường Cuba mỗi năm. Giá mà Liên Xô trả có thể cao gấp 2-5 lần giá thị trường quốc tế. Khoảng chênh lệch này thực chất là một dạng trợ cấp kinh tế khổng lồ. Nhờ vậy, ngành mía đường Cuba vẫn tiếp tục phát triển mạnh. Những năm 70, những năm 80 của thế kỷ trước, sản lượng đường của Cuba thường xuyên đạt 7 đến 8 triệu tấn mỗi năm. Đó là thời kỳ hoàng kim của ngành đường. Nhưng rồi lịch sử lại rẽ sang một hướng khác. Năm 1991, Liên Xô sụp đổ. Đối với Cuba, đây là việc đột nhiên mất đi khách hàng lớn nhất và cũng là một nhà tài trợ kinh tế quan trọng. Trong suốt nhiều năm trước đó, nền kinh tế Cuba phụ thuộc rất nhiều vào sự hỗ trợ của khối Xô Viết. Liên Xô không chỉ mua đường với giá cao mà còn cung cấp dầu, máy móc, phân bón và tín dụng. Khi Liên Xô tan rã, tất cả những thứ đó gần như biến mất chỉ trong vài năm. Cuba bước vào giai đoạn được gọi là thời kỳ đặc biệt. Thiếu nhiên liệu, thiếu máy móc và thiếu tiền đầu tư khiến ngành mía đường bắt đầu lao dốc. Nếu năm 1989, Cuba sản xuất gần 8 triệu tấn đường, thì đến năm 2005, con số chỉ hơn 1 triệu tấn. Đây là một mức giảm khủng khiếp. Để đối phó với tình trạng suy giảm nghiêm trọng, Cuba buộc phải cải tổ ngành đường. Năm 2002, một chương trình cải cách lớn được thực hiện. Hơn 100 trong tổng số hơn 150 nhà máy đường của Cuba bị đóng cửa. Hàng trăm nghìn công nhân ngành mía đã mất việc hoặc phải chuyển sang ngành khác. Nhiều cánh đồng mía bị bỏ hoang hoặc chuyển sang trồng cây khác. Đây là một bước ngoặt. Trong suốt hàng trăm năm trước đó, đường luôn là trung tâm của nền kinh tế Cuba. Nhưng sau cải cách này, ngành đường không còn giữ vị trí thống trị nữa. Và rồi một điều rất khó tin đã xảy ra. Khi sản lượng đường tiếp tục giảm, Cuba bắt đầu không sản xuất đủ đường cho chính mình. Trong khi đó, nhu cầu tiêu thụ đường trong nước vẫn rất lớn. Người dân Cuba sử dụng đường nhiều trong đời sống hàng ngày, cà phê, bánh kẹo và nhất là các loại đồ uống. Theo nhiều báo cáo kinh tế, nhu cầu tiêu thụ đường của Cuba vào khoảng 600.000 đến 700.000 tấn mỗi năm. Nhưng trong một số năm gần đây, sản lượng đường của nước này đạt chưa đầy 500.000 tấn. Câu chuyện Cuba nhập khẩu đường thường được các nhà kinh tế dùng làm ví dụ về sự phụ thuộc vào một ngành duy nhất. Trong nhiều thập kỷ, nền kinh tế Cuba phụ thuộc quá nhiều vào đường. Khi thị trường thay đổi và nguồn hỗ trợ từ Liên Xô biến mất, toàn bộ hệ thống sản xuất bắt đầu suy yếu. Nói so sánh cho dễ hình dung, câu chuyện Cuba phải nhập khẩu đường thực sự là một nghịch lý rất khó tin. Nó giống như việc Ả Rập Xê Út, quốc gia sở hữu một trong những trữ lượng dầu lớn nhất thế giới, lại phải nhập dầu thô từ nước khác để chạy nhà máy lọc dầu của mình. Hay tưởng tượng một ngày nào đó, Brazil, đất nước được mệnh danh là đế chế cà phê, thì bây giờ lại phải nhập khẩu cà phê để cho người dân uống vào mỗi sáng. Hoặc gần gũi hơn với chúng ta, đó giống như việc Việt Nam, một trong những nước xuất khẩu gạo lớn nhất thế giới, bỗng nhiên phải mua gạo từ nước khác để người dân ăn ở trong nước. Những kịch bản đó nghe qua gần như là không thể xảy ra, bởi vì các quốc gia này đã gắn liền với những sản phẩm đó trong hàng trăm năm. Nhưng kinh tế, nông nghiệp, thậm chí cả bản sắc văn hóa của họ đều xoay quanh những mặt hàng ấy. Nhưng với Cuba, điều tưởng như không thể đó thực sự đã xảy ra. Một đất nước từng sản xuất hàng triệu tấn đường mỗi năm, từng xuất khẩu đi khắp thế giới, từng được gọi là vương quốc đường của Caribe, lại có lúc phải mua đường từ nước ngoài để đảm bảo nguồn cung cấp ở trong nước. Đó là một nghịch lý. Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Nếu thấy thú vị thì nút like luôn sẵn có, và cùng với đó là nút đăng ký kênh. Hẹn gặp lại ở trong những câu chuyện tới.